tan hợp vô thường. Nếu phải chọn ra những ký ức nào khiến người ta phải dằn vặt nhất trong mấy mươi năm góp nhặt trên cõi trần đời, thứ mà người ta chọn đầu tiên để nhớ, đó chính là những ký ức ân tình của những cuộc chia ly dài theo năm tháng. Tại sao không phải là những ký ức hạnh phúc mà lại là những nỗi đau khổ vì vĩnh biệt chia lìa? Thực ra thì ai mà chẳng mưu cầu hạnh phúc. Kể cả những ký ức đau thương kia, ban đầu vốn dĩ là những nỗi niềm hạnh phúc, chỉ là duyên hết phận tan, hạnh phúc chuyển mình thành biển khổ đầy nước mắt khôn cùng. Chia tay một người nghĩa là không còn được bên cạnh người mình thương, không còn được chia sẻ những hạnh phúc ngọt ngào, là dừng lại những trải nghiệm cùng nhau những tháng ngày trong cuộc sống. Vì phải xa rời những yêu thương ngày trước, từ bỏ những thói quen cũ đã từng, bất chợt phải trở về với trạng thái một mình. Vì cảm giác cô đơn nên người ta khó lòng mà chấp nhận. Cái ý muốn chối bỏ thực tại và cố níu giữ cảm giác hạnh phúc ngày xưa chính là thứ khiến người ta phải sống trong dằn vặt và khổ đau nhiều nhất. Ngồi lắng lòng thật yên, đối diện với trái tim mình, để thấy thật rõ bản chất chân thực vẹn nguyên của những yêu thương ban đầu, và trả lời một cách thành thật xem rằng mình yêu thương một người vì muốn họ được hạnh phúc hay chỉ vì muốn mình được hạnh phúc. Nếu tình yêu thương kia căn bản đặt trên mưu cầu hạnh phúc cho bản thân, mình chỉ là một kẻ đi vay mượn yêu thương đầy vị kỷ. Khi họ chọn lựa rời xa để tìm hạnh phúc mới, mình cũng không có lý do gì để oán trách trong cuộc tình này. Không có lỗi lầm, chỉ là hết duyên, và chúng ta chỉ là người không phù hợp trong sự lựa chọn của một ai đó trong thời điểm hiện tại. Nếu thương một người vì mong muốn người mình yêu thương được hạnh phúc, nghĩa là bạn đã tiến một bước rất dài trên con đường thương yêu hướng thượng thanh cao. Người thương một ngày bỗng hết thương. Người thương à, đừng buồn, cũng đừng tự dằn vặt, đừng tự oán trách bản thân mình như vậy. Được bên nhau hạnh phúc lúc nào thì nhận biết, trân trọng và an vui lúc ấy. Đừng mong ước gì xa xôi. Thương một người cũng chỉ mong cầu cho họ được bình an, chu toàn, hạnh phúc. Nếu không thể cùng nhau một đoạn sớm chiều, con đường lựa chọn hạnh phúc của người ta không có mình, thì cũng hãy thật tâm cầu chúc cho họ được trọn bề ước nguyện. Một người cũ, người đã từng thương, nếu lâm cảnh khốn cùng nguy nạn, nhìn người ta như thế, ta cũng vui vẻ được gì. Người không thể đi cùng nhau tới tận điểm luân hồi vẫn sẽ là người thương, chỉ là người mãn duyên hết nợ. Chia tay, thì cũng buồn thương đó, nhưng không có gì phải sợ. Hạnh phúc cho người và cho mình không hẳn phải mãi mãi bên nhau. Đến đi tan hợp vô thường, ai biết được hạn định lâu mau. Ngồi bên nhau uống một chung trà trong tĩnh lặng, chỉ cần nhìn rõ nhau thôi, có mặt cho nhau, biết đủ tức là đủ. Tình thương bây giờ là hiện hữu, trong cái sinh diệt hữu hạn vô thường. Chia tay thôi, tình thương vẫn còn đó, có gì đáng sợ phải không? Thương một người bằng tất cả ngũ uẩn thênh thang, ta nguyện xin cùng nhau có mặt. Vắng rồi mới thấy lòng đau, lúc còn bên cạnh nhìn nhau hững hờ. Khuất rồi quay quắt thẫn thờ, khi gần chẳng thiết một giờ cho nhau. Tháng ngày lạnh lẽo lướt mau, câu thương chưa nói, lời đau đã nhiều. Biệt rồi mới biết là yêu, hỏi thời gian có ngược chiều được chăng? Xa rồi mới thấy ăn năn, chưa lời tha thứ, lòng băn khoăn hoài. Giận rồi mới hiểu mình sai, người đi thôi hết, còn ai tự tình. Mất rồi mới biết đoái nhìn, còn đây chỉ một tấm hình lặng im. Hết rồi nhịp đập trái tim, mới hay một kiếp vô minh sống cùng. Đông rồi tiếc những ngày xuân, thả mồi bắt bóng hư không cuối đời.
Mưa rồi nhớ sực áo phơi, khóc rồi tiếc hận bao lời đã buông. Mẹ cha thuần thế vô thường, ngàn muôn hiếu hạnh nhớ thương cũng hoài. Chiều tàn mới biết mỉm cười, toan cười thì đã ngập trời bóng đêm. Đi rồi mới nhớ gọi tên, người xuôi vào cõi lãng quên mịt mờ. Tỉnh rồi mới ngộ rằng mơ, thế nên sống trọn từng giờ hôm nay. Người không hết dạ lúc này, đời mang hối tiếc đong đầy vị lai. Thương một người lâu bao nhiêu. Có khi chỉ vừa nhắm mắt một chút, tỉnh lại ruộng bể đã hóa dâu ngàn. Có khi chờ một người trăm ngàn vạn kiếp, vừa gặp lại thoáng chốc đã phải chia xa. Dày như đất, cao như trời, sầu như biển cả, dài tựa chân mây. Ngày qua đêm lại, đông đến thu sang, vạn vật chuyển dời theo quy luật vô thường của vũ trụ. Có những thứ vô thường mà ta dễ nhận ra, nhưng cũng có những thứ cần thời gian lâu xa ta mới nhận ra sự biến đổi. Nhưng xét về lòng người thì không có cái gì có thể so đo với cái vô thường của lòng người yêu nhau nơi trần thế. Lúc thương thì thề non hẹn biển cùng tuế nguyệt trăng sao, nguyện ngàn kiếp yêu thương dù cách chia sinh tử. Nhưng rốt cuộc khi rượu nhạt hoa tàn, nghĩ tới nhau thôi, tiếng thở xem chừng cũng nặng nhọc. Người ta hay gọi đó là hết nợ hết duyên. Cái duyên cho một chuyện tình bắt đầu, và cái nợ kéo chuyện tình ấy đi vào tử huyệt. Theo lý thuyết về vô thường thì cái gì một khi đã sinh thì sẽ đi đến hoại diệt. Gặp nhau một lần là đang tiến tới gần hơn ngày cách biệt, chia lìa. Vậy thì thương một người lâu bao nhiêu? Người thế gian lấy ước định thời gian 100 năm định đặt cho chiều dài của một chuyện tình, nên thường chúc nhau 100 năm răng long đầu bạc. 100 năm là ước vọng một đời người, nhưng thực ra thì người ta thương nhau không lâu đến thế. Tình thương yêu một người chỉ dài bằng khoảng thời gian sinh diệt của một ý niệm trong tâm thức. Mỗi ý niệm sinh khởi và hoại diệt trong thời gian ngắn ngủi vô cùng, khó mà đếm được. Ý niệm tình thương thực sự không dài hơn sát na sinh diệt ấy. Giây phút này, ý niệm thương yêu khởi lên chưa chắc giây phút sau vẫn còn giống như ý niệm thương yêu từ phút ban đầu. Thương yêu nếu xét cho cùng cũng chỉ là một tập hợp nhiều ý niệm có cùng khuôn dạng, bản chất tương tự, tiếp nối nhau liên tục không ngừng. Vì những ý niệm thương yêu cứ liên tục nối nhau, nên người ta ngộ nhận mình có thể thương một ai dài lâu vô cùng tận. Khi một nhân duyên khác xen vào dòng tương tục của ý niệm thương yêu, tình thương yêu mà chúng ta vẫn nghĩ sông cạn đá mòn, thiên thu muôn kiếp ấy lập tức chuyển mình và biến thành một sắc màu tình cảm khác. Vậy nên khi thương thì nên tỉnh táo. Tỉnh táo để nhận ra bản chất chân thật của tình thương và dòng cảm xúc đang cuồn chảy trong tâm thức mình. Đừng tự huyễn hoặc mình về một tình thương thiên trường địa cửu. Chẳng ai có thể mãi mãi dành tình thương của mình cho một ai đó, và cũng đừng mơ có một ai đó có thể trao gửi tình thương mãi mãi cho mình. Thương một người dài bằng ý niệm. Thương yêu ai cũng được, thương được bao nhiêu thì thương, nhưng chớ có mong mỏi đợi chờ. Người cũ, trà cũ, ký ức cũng nhạt nhòa. Sai lầm lớn nhất của chúng ta là nếu giữ quá nhiều ký ức khổ đau và nhớ những sai lầm thuộc về quá khứ. Ai đi ngang qua cõi sinh tử này cũng chất lên mình bao buồn thương khổ hận. Nếu cõi nhân sinh không hỉ nộ ái ố ưu sầu, thì hẳn ta bà đã hóa thành đất thiền cõi tình. Ngẩng đầu nhìn xuân thu, thời gian đã trôi đi biền biệt. Người cũ ngày xưa cũng mấy bận cách biệt tương phùng. Vừa mới gặp nhau,
chớp mắt một cái đã thành người cũ. Gió lay hoa rụng, chẳng thể hạn định sớm chiều. Lòng người đổi thay, cớ gì lòng sinh sầu muộn. Người ta hay ví nhân sinh như một tách trà, đậm nhạt tùy duyên đối đãi. Trà xanh, nước tĩnh, tâm lặng mới thấy được lý thiền. Lá trà qua bao cơn nắng trận mưa, hấp thụ linh khí linh thiêng của trời đất mà kết thành tinh chất. Chịu sự đau đớn khổ cực, từ cắt xẻ rang xay nhào nặn mới nên hình. Nằm trong bình lại chịu sự nung nấu của nước nóng, để rũ hết mọi tinh chất vẹn nguyên vốn đã từng vay mượn từ núi cao rừng thẳm. Dòng nước xanh biếc cuối cùng trong vắt thấu tận đáy ly. Hương trà ngát hương bốc lên cúng dường 3000 thế giới. Vị trà đậm đặc tinh khôi tiếp tục luân chuyển đi vào huyết quản, đánh thức chân tâm tinh anh, tỉnh thức nhiệm màu. Cái hay của lá trà là cho đi và không lưu giữ. Cho đi hương vị tỉnh thức sự đời, không lưu giữ lại những ký ức kiếp người dù tươi đẹp hay nhiều buồn tủi. Cả một vòng đời mộc mạc giản đơn, hương thơm bay cao, còn xác thân khi hết duyên bỏ lại đời chẳng vướng bận. Trà đã cũ, ký ức cũng nhạt nhòa. Cái gì cần buông xuống thì nên buông xuống. Nhớ nhiều chấp nhiều chỉ làm chướng ngại cho hạnh phúc khởi sinh. Thế nên dần dàng mới truyền nhau về bát canh mạnh bà, về một thứ vong tình tửu. Uống cạn một vốc tửu vong tình, nhân gian có thể rũ bỏ hết mọi ký ức khổ đau mà sống một đời tái sinh trong thanh thản. Trà không thể làm người ta quên đi quá khứ, nhưng lại giúp ta thức tỉnh hiện thực sống động đời mình. Sống tỉnh thức với khổ đau, âu cũng là một loại hưởng thụ cao xa trong nhà Phật. Ta không cần vong tình tửu để tìm quên. Cái ta cần là sự thức tỉnh như vị của thiền trà mang lại. Thiền ngữ có câu: thủy cấp bất nguyệt lưu. Ánh trăng sáng tỏa in bóng xuống dòng sông. Dòng nước dù có cuồn cuộn chảy trôi, nhưng cũng không thể làm trôi bóng trăng đi được. Tìm ánh trăng của đời mình, luyến tiếc gì những thứ của ngày xưa. Người đã cũ không thể lưu giữ, trà đã cũ chẳng thể đậm thêm. Ký ức buồn đau rồi cũng chỉ là ký ức. Bên cửa thiền, hoa rơi hòa vào ánh trăng vàng óng ánh. Bây giờ và nơi đây, người cũ, trà cũ, ký ức cũng nhạt nhòa. Làm sao giữ lại điều không thể? Cát biển tuôn dần qua kẻ tay. Làm sao miên viễn đời dâu bể? Bão gió trên ngàn thôi cuốn mây. Làm sao níu áo thời gian lại? Ngắm nụ xuân thì chưa úa môi. Làm sao tìm thấy dòng sông cũ? Lạ lẫm chiều nay bến lỡ bồi. Làm sao giữ được tình ban sớm? Chưa kịp hoàng hôn đã úa màu. Ta trách sao người thay đổi vội? Chắc gì ta chẳng đổi thay đâu. Làm sao nắm giữ ngày nhung lụa? Hào phú vang danh của một thời. Phút chốc một chiều bao cái của. Đồng tình đội nón chạy xa xôi. Soi gương thấy nụ cười năm đó, chẳng biết vì đâu méo mó rồi. Làm sao giữ được điều không thể? Cầm bằng như nước cuốn hoa trôi. Vốc nước lòng tay không giữ được, mọi vật trên đời cũng rứa thôi. Cảm ơn người vì đã buông tay. Sở dĩ ngày hôm nay phải chứng kiến đôi tay này chịu sự buông rời, vì ngày xưa đôi tay này đã từng nắm giữ một vật hữu hình, nắm giữ chút danh phận phù hoa, nắm giữ hình bóng của một người mà bản thân ngỡ như là tất cả, nắm giữ những ký ức nhạt màu hay vui vẻ. Cuối cùng còn lại gì nếu không là những vết sần chai lì trong cảm xúc, hốt hoảng và lo âu,
khổ đau và ám ảnh đè nặng trái tim mình. Nắm giữ bất cứ thứ gì đều không đúng với quy luật tự nhiên của tạo hóa. Lúc đến hay đi vào cuộc đời này chỉ có hai bàn tay chẳng bao giờ nắm chặt, thì tại sao lại làm phiền lụy đời mình bằng một thứ gì quá bé nhỏ, chỉ có thể giữ trong lòng bàn tay, mà quên đi còn cả bầu trời cao vời ngoài kia, cả vũ trụ bao la, biển người qua lại đâu rồi. Nhân sinh quan hẹp rộng hay cao vời cũng không ngoài đôi bàn tay buông được nhiều hay ít. Mộng thực chỉ thoáng sương mai, bình yên trong từng phút giây tĩnh tại. Buồn thương cũng nín lặng, hạnh phúc chẳng thể giải bày, chỉ người trong cuộc mới tự mình cảm nhận mà thôi. Hạnh phúc hay bình yên, đáng giá bao nhiêu, chỉ một mình hiểu. Ngày người đến nắm lấy đôi bàn tay với hẹn thề cùng sông biển, chỉ vì hơi ấm nhất thời xoa dịu nỗi cô đơn, mà nguyện cùng nhau đi về phía mịt mờ, chẳng biết khổ đau hay hỷ lạc. Nếu đã trót nắm tay thì cũng nên đặt đôi mắt vào lòng bàn tay đã nắm, tự vấn cho ra chúng ta có thể đi bao lâu và bao xa trên một đoạn hành trình. Mai này, nếu vì một chữ tình trung chuyên hay chữ duyên lận đận, có buông đôi tay rời xa nhau, thì cũng có thể an tình mỉm cười. Tụ tán hợp tan cũng do duyên nợ ân tình, nghiệp này chẳng phải đã vay từ muôn kiếp. Người có thể đi với nhau được một đoạn đường sinh tử, ta chẳng thể vì ân nghĩa đời này hữu duyên hội ngộ mà tha thứ và hướng phúc cho nhau, dù đã có lần khóe mắt hao gầy, lệ đẫm đài hoa, yêu thương chưa bao giờ trọn vẹn. Cảm ơn người vì những khổ đau và cả niềm hạnh phúc lại giúp cho ta rút ngắn thêm một đoạn luân hồi, đường đến với chân như gần hơn một đổi. Người buông tay, đường ta đi cũng thênh thang rộng lớn, tháng năm này bình an cũng chẳng nằm ở tay ai. Tự mình làm chủ đời mình, nắm hay buông là do mình định đoạt. Cảm ơn người năm ấy đã chọn buông tay. Chia ly không còn màu nước mắt. Gom nhặt hết tất cả nước mắt trong nhân gian vì chia ly, đủ làm trôi cả đại địa. Lượm lặt hết tất cả tiếc thương trong chốn hồng trần, đủ trám đầy cả khoảng không vũ trụ. Thế mới thường nghe, ba cõi biển khổ không có chốn tận cùng, nước mắt nhân gian chẳng đặng dừng, vì từng phút giây trôi qua, mỗi chúng sanh chưa bao giờ chịu tỉnh ngộ. Ai đã từng yêu thương thật nhiều mới cảm khái được phiền não nhân gian. Ai đã từng rời xa người mình thương mới thấu tận nỗi khổ đau của sinh ly tử biệt. Từng ngày trôi qua, ôm trái tim vụn nát để tìm chốn bình an, đến khi gặp đúng người mình yêu thương, tưởng chừng hạnh phúc kia sẽ kéo dài mãi mãi. Nhưng nào ngờ, chia ly là một trong bát khổ, khiến người chia xa vừa hạnh phúc, vừa phải cam chịu sự đau đớn và dày vò. Thương mà phải rời xa, nước mắt chỉ có cất vào nỗi nhớ. Trải qua nhiều đau thương, cũng đến lúc làm người ta tỉnh ngộ rằng mình đã tham ái và mong cầu, chấp thủ quá nhiều chăng. Thương một người nghĩa là đã mở một cánh cửa đẩy mình vào biển khổ, thì cũng hãy mạnh dạn chuẩn bị cho mình tâm thế đối diện với buổi chia ly. Có tương phùng, ắt có ly biệt. Có hạnh phúc sum vầy, ắt có khổ đau chia xa vạn kiếp. Người trong nhân gian gánh trần lao nặng, oằn bước trên đôi chân cô độc. Mấy mươi năm rồi lại đi về, lòng ôm một khối tình chưa tròn chữ yêu thương, thì thần hồn phải lưu lạc giữa biển luân hồi, chỉ để kiếm tìm người của ngày xưa mộng mị. Gặp nhau thương được nhau đã là duyên phận, hết thương hết gặp cũng là do nghĩa tận duyên tàn. Thuần theo sắp đặt của nhân quả duyên khởi nghìn đời, còn hơn là dằn vặt trăm năm đau khổ vì một lời ước hẹn. Cuộc chia ly sẽ không còn màu nước mắt nếu người đi và kẻ ở chấp nhận buông tay.
Cái gì của hôm qua, nếu để nó vẫn là ngày hôm qua thì bình an và hạnh phúc. Ngày hôm nay và ngày mai vẫn sẽ đẹp, vì không bị dĩ vãng nhạt nhòa làm cho hoen ố. Chia ly không còn màu nước mắt, chia ly cũng chỉ là chia ly. Đến đi chớ có bận lòng. Vội đến vội đi, vội nhạt nhòa, vội vàng sum họp, vội chia xa. Vội ăn vội nói rồi vội thở, vội hưởng thụ mau để vội già. Vội sinh vội tử, vội một đời, vội cười vội khóc, vội buông lơi. Vội thương vội ghét, nhìn nhau lạ, vội vã tìm nhau, vội vã rời. Vội bao nhiêu kiếp rồi vẫn vội, đuổi theo hạnh phúc cuối trời xa. Ngoài hiên đâu thấy hoa hồng nở, vội ngày vội tháng vội năm qua. Cứ thế nghìn thu đời vẫn vội, mặt mũi ngày xưa không nhớ ra. Đáy nước tìm trăng mà vẫn lội, vội tỉnh vội mê vội gật gà. Vội quên vội nhớ vội đi về, bên ni bên nớ mãi xa ghê. Có ai giác lộ bàn chân vội, hỏa trạch bước ra dứt não nề. Bài học từ khổ đau. Tổn thương vì một ai đó cũng có nghĩa là chấp nhận cho những sai lầm của họ dày xéo lên sự tĩnh lặng và bình an của tâm mình. Khi chọn thương một người xa lạ, chính mình đã mở cánh cửa cuộc đời cho họ bước vào, thì cũng hãy dũng cảm đứng lên mà mời họ ra khỏi tâm trí mình khi có quá nhiều thương tích, khổ đau. Yêu một người không có nghĩa là phải cam chịu và thỏa hiệp với khổ đau do họ mang lại. Thương yêu là cùng nhau hàn gắn vết thương, và có thể khiến cho những ký ức khổ đau thăng hoa lên thành hạnh phúc chân thực. Nếu người mà mình chọn lựa đi cùng nhau có thể dành hết tất cả yêu thương để bù đắp lại tất cả những thiệt thòi mất mát trong những tháng năm qua, thì nên biết rằng mình đã gặp đúng người cần gặp. Mỗi người có thể có một chuẩn mực riêng để lựa chọn người thương cho mình, nhưng dẫu sao, bên cạnh một người có thể mang lại cho ta cảm giác bình an, quý giá hơn nhiều cho những tâm hồn cần được yêu thương, che chở giữa một cuộc đời vốn có quá nhiều bão tố phong ba. Khổ đau chẳng ai muốn có, nhưng nó lại là lẽ thật của cuộc đời. Càng sợ hãi trốn tránh khổ đau thì ta lại càng dễ gặp. Đi qua những ngày tháng khổ đau để học thêm những bài học lớn của đời người. Khổ đau là người thầy dạy ta biết thế nào là hạnh phúc chân thực. Bước qua một nỗi khổ niềm đau, chân trời tự do lại thênh thang rộng thêm một đổi. Tha thứ được cho một thương tích của người, đường luân hồi lại lùi xa một đoạn. Khổ đau bây giờ có thể làm cho tim chúng ta bươm rách, nhưng sau này khi đi qua quay đầu nhìn lại, có khi mình phải cúi đầu cảm tạ những nỗi khổ niềm đau. Có lần mình đã từng nói, nỗi buồn nào cũng đẹp, khổ đau nào cũng đều dạy bài học từ bi. Nếu mình đã thấu hiểu khổ đau là như thế nào, thì chắc chắn mình sẽ không còn muốn gây ra những khổ đau như thế cho một ai khác nữa. Đó gọi là bởi vì thấu hiểu cho nên từ bi. Và này người thương, hiện tại dầu cho đang sống trong khổ đau nhiều thế nào đi nữa, đừng sợ hãi, cứ hết lòng quán chiếu bản chất chân thật của khổ đau. Khi đã học đủ bài học về khổ đau, chúng sẽ tự rời xa để nhường chỗ cho hạnh phúc bình an có mặt. Dù đau, nhưng em cũng phải đứng lên và bước tiếp. Chân trời cao rộng phía trên, tinh khôi và trạm nhiên, tình thương vị tha vẫn còn tràn đầy nơi ấy. Trên cánh sen vàng ai biết được. Người thế gian ôm trong mình căn bệnh si tình dại khờ đến tội nghiệp, gom góp tất cả sự cô đơn sầu muộn, gặm nhấm quá khứ cùng những ký ức nhạt nhòa
đem nấu làm thành từng bữa tháng năm. Cũng vì người tự thấy mình có sự chia riêng, ta, người, tha, kỷ, chẳng ngộ tánh nhất thể đồng quy, nên vẫn khiến tâm tư còn lang thang cô độc. Người trong thiên hạ thường nói với nhau về cái thú đau thương ngày cũ, vẽ suy tư bằng màu khổ lụy hồng trần, khắc sâu vào tâm khảm bởi những nỗi nhớ thương, rồi bi lụy tháng ngày bất định. Đừng dày vò bản thân, cũng đừng vui trong thụ hưởng. Cảm giác đau thương sẽ bạc đãi, giam hãm thân tâm trong sự hối tiếc của chia lìa. Cũng đừng biến mình thành những kẻ đơn độc giữa chốn phồn hoa, lạc lối giữa hai bến bờ mộng thực. Người có chịu buông bỏ những dòng hoài niệm, làm rỗng rang cho nhẹ kiếp bất tận luân hồi không? Mấy ai chịu quay về sống với cái điềm nhiên, lòng không lao xao, ý thường vắng lặng, một cánh hoa đào nhẹ rơi trên đất, đại địa thênh thang, hà cớ sợ không chốn nương về. Dù có được may mắn ngự trên cánh sen vàng, nếu tâm không chân, ý không thuần, lòng vẫn gợn nhiều bi lụy. Nước mắt nhân gian không chỉ rơi giữa cảnh đời thế tục, nơi cửa thiền, một chút mong cầu cũng làm rơi rụng nỗi ưu tư. Thù thắng thay được khoác chiếc y vàng, đầu phủi sạch những cấu trần ái ố. Người biết thế, lòng hãy dành trân quý. Hiện tại này vụt mất sẽ chẳng thể tìm lại thiên thu. Trên cánh sen vàng ai biết được, mở đôi mắt thương nhìn đời, người bỗng thấy trời xanh. Nếu có lúc bạn thấy lòng trống trải, nên hiểu rằng đó là lẽ tự nhiên. Tay chân còn có khi sao thừa thải, vũ trụ còn bao khoảng trống vô biên. Nếu có khi thấy lòng buồn xa vắng, lệ u hoài sau một cuộc chia phôi, hãy vui lên, vì sau đó cuộc đời sẽ lật sách sang trang hồn giấy mới. Nếu bạn cứ quay cuồng, quen sống vội, theo dòng đời hối hả bước chông chênh, sẽ yêu sao sáng chủ nhật trong lành, mở khung cửa ngắm bình minh tỏa nắng. Khi bản chất dòng đời không phẳng lặng, thì bao điều cay đắng hãy cho qua, và nhận ra hiện tại chính là món quà. Ngồi thanh thản hiên nhà, nghe chim hót. Yêu thương chân thật. Thật chẳng dễ dàng gì khi phải chấp nhận buông tay một người từng thương, một người đã từng coi là tất cả. Vì sao khi yêu lại khổ, rời xa buông bỏ lại khiến ta đau lòng? Nếu phải chỉ ra đâu là ngọn nguồn của những hệ lụy khổ đau trong tình yêu, thì có thể chỉ là bản ngã trong ta đang ghì chặt không buông rời, nên mới khiến cho mình đau khổ. Lằn ranh giữa yêu thương và chấp thủ vốn dĩ nhạt nhòa. Yêu thương một người hay chỉ để thỏa mãn bản ngã của cá nhân dường như rất khó phân định. Vì tình yêu luôn trói chặt với sở hữu, dục ngã và mong cầu, nên khi yêu người, ta luôn muốn thể hiện dấu ấn cá nhân của mình trong cuộc tình đó. Thế nên luôn có một ranh giới chia cắt thực tại thành hai chiều tách biệt: mình, người mình yêu, hai ta và phần còn lại của thế giới. Vì tình yêu mang dấu ấn của bản ngã cá nhân, nên nó có nhu cầu phải cất lên tiếng nói để thể hiện sự tồn tại của mình đối với thế giới, như một kiểu đánh dấu chủ quyền nhằm phân lập tính sở hữu cá nhân và sự công nhận của thế giới đối với chủ quyền mà mình đã xác lập. Trong khi đó, tình thương, hay còn được gọi với những cái tên khác như tình yêu phổ quát, Universal Love, tình yêu bản thể, tình yêu đại đồng, tình yêu chân ngã, không có nhu cầu thể hiện sự tồn tại của nó thông qua ngôn ngữ hay đòi hỏi chủ quyền. Như ánh nắng mặt trời chiếu soi thế giới, không hạn định, không phân biệt và không có nhu cầu đền đáp lại hay mong cầu. Thương chỉ đơn thuần là thương, và tình thương ấy luôn tỏa chiếu sáng soi, nuôi dưỡng, nâng đỡ trong sự lặng im tĩnh tại. Thấm đẫm trong tình thương yêu phổ quát này, người ta sẽ chẳng bao giờ lo lắng ghen tuông vì sợ bị chiếm đoạt,
chẳng bất an vì nỗi sợ hãi mất mát thay lòng. Cả chủ thể thương yêu và đối tượng được thương không còn hiện hữu trong sự đối đãi nhị nguyên như cách mà người thế gian yêu thương từ trước. Những bậc vĩ nhân như Đức Phật, Đấng Christ hay những bậc giác ngộ khác đều yêu thương thế gian này bằng tình thương như thế. Nếu khi yêu thương ai mà có thể bật lên thành tiếng nên lời, thì tình yêu của chúng ta tự nhiên bị giới hạn. Khi chúng ta nói tôi yêu em hoặc tôi yêu anh, tình yêu của chúng ta đầu tiên mang dấu ấn của tự ngã tôi, sau đó là em hoặc anh, trong sự phân biệt ranh giới yêu thương với đối tượng mà chúng ta hướng tới. Chữ yêu nằm giữa tôi và em hoặc anh, nghĩa là tình thương của chúng ta bị kẹp chặt và giới hạn trong một khoảng không nhỏ bé chật chội giữa hai cá thể. Tình thương ấy không được tự do, thảnh thơi và bị hai cái ta ràng buộc. Trong không gian chật chội và bị ràng buộc bởi hai cái ta ấy, thì tình thương thế nào cũng bị va chạm, tổn thương. Độ hạnh phúc của tình yêu thương phụ thuộc rất nhiều vào không gian tự do mà cả hai có thể hiến tặng cho nhau trong tình cảm. Tu tập là hành trình vận động chuyển hóa và nâng tầm bản chất tình thương, cùng sự mở rộng phạm vi chấp thủ vào bản ngã của mỗi người khi yêu thương một ai khác. Đó là hành trình chuyển hóa từ tôi thành chúng ta, từ em hoặc anh thành mọi người, mọi loài, và cuối cùng tiến đến trạng thái cao tột của tình yêu phổ quát, xóa bỏ hoàn toàn cái thấy ta và người. Không còn tôi yêu em mà chỉ còn yêu, một tình yêu thương đơn thuần, sáng trong và vắng lặng, không mong cầu, không chấp thủ. Yêu trong lời nói, thương trong lặng im. Nói càng nhiều, tình thương yêu càng trở nên nông cạn và hời hợt. Ngồi yên và lắng nghe thôi, để cảm nhận tình yêu thương chân thật là gì. Đừng hẹn trăm năm. Đã bao nhiêu lần em hẹn thề với một người nguyện cùng nhau đi tới, và đến cuối cùng cả hai vẫn cứ cất bước qua nhau, bỏ lại sau lưng những năm tháng bạc màu. Em và người vẫn không cùng nhau tương ngộ. Người cùng em hẹn thề ngày xưa đó rằng sẽ đi qua những nẻo hồng trần, hẹn ngắm bình an trôi qua những đỉnh sương mù. Người lại hẹn cùng nhau ngắm ánh mây trời bay trước mặt. Rồi một ngày em biết mình lỡ hẹn, một phút bỗng nhận ra rằng em và người giờ đã là người cũ của nhau. Hỡi người cũ, người từng thương, người từng ước hẹn, bây giờ ở nơi nào đó, người vẫn còn biểu hiện với bình yên. Còn chút xíu nào không, người của ngày xưa có thể buông tay thả trôi đi những tiếc thương ngày tháng cũ. Những năm tháng thanh xuân rực rỡ đâu rồi? Ai thay người giữ những giấc chim bao, để tâm tư khỏi rớt rơi khoảng trời tự tại. Nhẹ như một giấc mơ trưa, nặng trĩu sâu xa cũng là những lời ước nguyện. Sống bây giờ lại tiếc nhớ quá khứ khôn nguôi. Thân ở tại đây, lòng lại mộng tưởng xa vời, nên suốt kiếp cứ hứa chờ rồi rây rứt. Sau này ta sẽ về đâu người hỡi? Là trôi xa, là mãi mãi, là chẳng thể trở lại bao giờ. Người thấy chưa, cả một sự sống cao vời, hạt cỏ bên đường cũng bao trùm cả bao la vũ trụ. Người thấy chưa, giọt nắng rụng bên cành bạch quả, con chim sâu sướng tụng bài ca sinh diệt luân hồi. Sông mây lững lờ trôi qua triệu sát na. Tìm đâu xa em ơi, những nhiệm màu ngay bên trong em đó thôi. Ta còn đây, người đã thôi tìm kiếm. Ước hẹn với sự sống bây giờ, người đừng hẹn trăm năm. Bài viết số 25. Đủ duyên ta lại tương phùng. Nếu người xưa không đi, ta cũng chẳng đến, thì hôm nay chắc cũng đã chẳng thể tương phùng. Nếu người thôi mong cầu, ta lại chẳng chờ đợi kiếm trông. Muôn sự chẳng phải đã dừng ngay khi vừa khởi điểm. Tương phùng hay ly biệt cũng tùy thuận vào sự vận hành lưu chuyển của nhân duyên.
thuận theo tự nhiên, đến đi chẳng tạo tác, sống trong tướng vô hành, người rời xa ràng buộc. Người vẫn cố chấp thủ, lòng ôm một khối tình, giả như được bên cạnh người mình thương và tác thành với nhau cho đến điểm tận cùng của sinh mạng. Cuối cùng rồi thì sao? Tình yêu đó về đâu giữa muôn ngàn sinh diệt? Người chẳng thể quên, bản thân vẫn còn cất công lưu giữ. Bên cạnh nhau được bao lâu, mãi mãi là đến khi nào? Từng ngày ở nơi đây, nơi núi cao rừng thẳm, ngẩng đầu nhìn xuân qua, cúi đầu nghênh đông tới. Những đóa thu phong bao bận nở sớm vội tàn, vòng diệt sinh vẫn quay tròn đều đặn. 10 năm nhìn lại, mọi thứ cũng chẳng thể giống như lúc ban sơ. Hàng mi không còn xanh, đôi môi chẳng còn đỏ thắm, ký ức về muôn sự cũng mài mòn theo năm tháng. Người vừa mới đi một đoạn hồng trần, tâm hồn đã nhàu đi vài đổi. Cách biệt bao năm, tìm về quê xưa chốn cũ, người và ta cũng chẳng thể như lúc ban đầu. Cách trở luân hồi chẳng hạn định, sinh tử phân chia, đoạn trường bể khổ cách ngăn, người đi kẻ ở. Thương một người cũng chẳng cần nhung nhớ, dằn vặt bình yên trong khắc khoải đợi chờ. Chỉ cần mỉm cười thật nhẹ, sống cho thật an, và tâm tư phẳng lặng với hiện tại bây giờ là đủ. Dù biểu hiện trong hình hài ngũ uẩn, tâm thế người vẫn có thể tự tại ung dung. Người tình lòng an, hiện tại thênh thang, hơi thở thiền bên tách trà, lòng không sao động. Rồi chúng ta sẽ lại gặp nhau vào một ngày yên tĩnh, tháng bình an, năm xinh tươi, tại một nơi hạnh phúc và tình thương chưa vắng mặt bao giờ. Đủ duyên, ta lại tương phùng. Giới thiệu về tác giả Thích Đồng Tâm. Tác giả Thích Đồng Tâm tốt nghiệp thạc sĩ ngành Địa lý Kinh tế Xã hội, Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn Thành phố Hồ Chí Minh năm 2010 và công tác giảng dạy tại khoa Địa lý 3 năm trước khi xuất gia tu học. Tốt nghiệp cử nhân Phật học chuyên ngành Anh văn Phật Pháp, khóa 8 Học viện Phật giáo Việt Nam tại thành phố Hồ Chí Minh. Tốt nghiệp thạc sĩ Phật học tại trường MCU Thái Lan, thạc sĩ Phật học tại Siba Campus, Sri Lanka. Hiện là giảng viên cơ hữu khoa Pali và Phật học thuộc Học viện Phật giáo Quốc tế Sri Lanka, Siba Campus, Sri Lanka. Nghiên cứu sinh tiến sĩ Phật học tại Sri Lanka. Ấm áp không phải là khi ngồi cận kề bên bếp lửa, mà là lúc ta ngồi giữa một bầu không khí thương yêu. Ấm áp đâu phải mặc nhiều, một lần 2-3 chiếc áo, là khi giữa trời mưa bão, đằng sau choàng áo cho mình. Ấm áp là sống hữu tình, biết trao ánh nhìn cảm thông, một que diêm bừng lửa sáng, đẩy lùi ảm đạm mùa đông. Nào phải mũ len áo bông mới nghe đời thêm ấm áp, là khi gặp được bạn lòng bên tách trà nóng hương ngát. Đâu phải thật nhiều quà cáp mới thấy dào dạt niềm vui, ấm áp những khi ngậm ngùi có một bờ vai tin cậy. Không phải xoa bàn tay lại cơn lạnh mùa đông qua đi, là đường đời lúc gian nguy chợt ai đến chìa tay nắm. Thà khi lạnh ngoài trong ấm, đời vui dù sống cảnh nghèo, hơn là ấm ngoài trong lành, sang giàu vẫn cứ cô liêu. Hạnh phúc chính là bình yên. Hạnh phúc phải chăng chính là khi chúng ta có được bình yên sau tất cả những mất mát mà bản thân đã phải nếm trải? Hạnh phúc chính là bình yên, và có được bình yên, chúng ta sẽ có được nhiều điều lớn lao.
Đó chính là sự viên mãn của cuộc đời mình đằng sau mọi nỗi đau mất mát kia. Khi chúng ta chưa có được bất kỳ thứ gì chắc chắn trong tay, chúng ta luôn cố gắng không ngừng nghỉ, nỗ lực nhiều đến mức quên đi cả năm tháng thanh xuân của mình để có được chúng. Chúng ta sống không thể thiếu tiền bạc, không thể thiếu đi tình yêu, và càng không bao giờ quên bản thân còn có một thứ cảm giác mà bất kỳ ai cũng mong muốn đạt được nó. Đó chính là sự hưởng thụ. Chúng ta sống cùng thanh xuân của mình hay đang đánh đổi nó? Sẽ có đôi lần chúng ta tự nhủ với chính mình, đã bao nhiêu năm trôi qua, mọi thứ trôi qua nhanh chóng quá. Đúng vậy, thời gian là thứ trôi qua không kịp níu giữ, và chúng ta cũng chẳng có sức mạnh mà níu giữ nó quay trở lại. Sự chạy đua để có được những thứ chúng ta thèm khát làm nên thanh xuân của chúng ta. Thanh xuân, cứ nghĩ rằng đời người không ai vì nó mà đánh cược tất cả mọi thứ để làm nên cho mình một thanh xuân tươi đẹp nhất, trọn vẹn nhất. Nhưng đến khi chúng ta có được mọi thứ trong tay, chúng ta quay trở lại tìm thì thanh xuân của mình đã trôi qua rồi. Năm tháng nhanh như chớp mắt. Chúng ta phấn đấu để có được mọi thứ, và sự phấn đấu là điều chúng ta nên làm. Nhưng ranh giới giữa tham vọng và sự phấn đấu rất mong manh. Thời điểm đã có được những gì mong muốn, chúng ta lại mong có thêm nhiều, nhiều hơn nữa. Chúng ta cho rằng chúng ta chỉ sống một lần trong cuộc đời này. Vậy nên nếu có thể làm được gì cho cuộc đời mình thì đừng ngại ngần, hãy cứ làm thôi. Đôi khi sự buông bỏ chính là điều tàn nhẫn đối với mỗi chúng ta. Buông bỏ những gì chúng ta cố gắng đạt được không khác gì xóa bỏ đi những khoảnh khắc làm nên cuộc đời mình. Chúng ta sẽ rất khó để buông bỏ bớt đi vài thứ làm chúng ta hạnh phúc. Nhưng sự đánh đổi nào cũng có giá trị nhất định của nó. Chúng ta buông bỏ bớt công việc bận rộn mỗi ngày để có thêm thời gian chăm sóc bản thân mình nhiều hơn. Dành một khoảng thời gian nhất định để có thể ngồi đọc sách, có những cuộc gặp mặt với những người bạn thân thiết lâu năm. Hoặc chỉ đơn giản dành thời gian để đi đâu đó một mình vào giữa đêm khuya trên chuyến bay vài tiếng đồng hồ, để được đón ánh bình minh ở một vùng đất mới. Ánh bình minh làm bừng sáng cả gương mặt chúng ta vào một ngày mới ở một vùng đất mới. Cuộc sống quả thật thú vị và dễ chịu biết bao. Có những thứ vơi đi bớt, đến chậm vài năm không chứng tỏ bản thân mình không đủ tài giỏi. Hạnh phúc thật ra không xa lắm đâu, càng không quá khó để có được. Chỉ cần chúng ta biết làm như thế nào để cuộc sống bớt xô bồ, bớt vội vã, không suy nghĩ quá nhiều. Đừng tạo cho mình những công việc khiến bản thân phải làm việc như một cái máy, không cảm nhận được những gì mình trải qua mỗi ngày. Và quan trọng nhất, đừng vì chuyện tình cảm, đừng vì một người xuất hiện trong cuộc đời mình là mình chạnh lòng đôi ba lần mà đánh mất cả cuộc sống hiện tại. Khi nhu cầu tìm hạnh phúc càng thấp thì chúng ta sẽ dễ dàng cảm nhận được bản thân mình có được nhiều hạnh phúc hơn. Bình yên là như vậy, dễ dàng được trông thấy, dễ dàng đến với chúng ta, dễ dàng nắm bắt, nhưng phụ thuộc ở chúng ta, phụ thuộc vào chính những quyết định của mình. Cuộc đời này không cần quá nhiều thứ làm chúng ta hạnh phúc đến cùng một lúc. Chậm vài năm, bớt vài thứ mà đổi lại được bình yên. Khi đời ta chông chênh. Đối với bạn, điều gì là quan trọng trong cuộc sống này? Hay nói cách khác, hiện tại điều gì làm bạn cảm thấy cuộc sống của mình thật ý nghĩa? Tôi biết chắc chắn rằng sẽ có rất nhiều đáp án khác nhau. Cuộc sống của mỗi chúng ta đều có những xuất phát điểm khác nhau. Không thể so sánh, càng không thể quy đồng ai ai cũng như nhau. Có người coi trọng vật chất tiền bạc. Những thứ đó vì rất khó khăn mới có thể có được, đôi khi còn phải đánh đổi cả máu mới có thể có được, thì quý trọng là lẽ hiển nhiên. Có người coi trọng sở thích, đam mê của mình. Nhiều người từ bỏ tất cả mọi thứ để làm những gì mình thích, mình cho là đúng. Thế nên cả cuộc sống của họ chỉ nghĩ đến những điều đó. Sống cho hoài bão, ước mơ, lý tưởng của cá nhân mình chẳng có gì là sai.
Có người vì một căn nhà nhỏ bé xinh xinh vùng ngoại ô, cuộc sống yên tĩnh vô cùng mà đánh đổi tất cả chỉ để có được nó. Mỗi người sẽ có những sự lựa chọn khác nhau, nhưng đằng sau tất cả những lựa chọn đó, đối với tôi, niềm tin mà người khác dành cho tôi lại là câu trả lời mà tôi muốn nói ngay lúc này, ngay tại thời điểm này. Đã có rất nhiều lần trong cuộc đời tôi đánh mất đi nhiều thứ. Gia đình đổ vỡ, tình yêu tan vỡ trong phút chốc, nợ nần đến mức gần như làm tôi tuyệt vọng. Tôi không còn một chút sức lực để có thể tự đứng dậy trước những khủng hoảng đến liên tiếp như thế. Có nhiều người quay lưng lại với tôi. Họ hạn chế nói chuyện với tôi, không còn thân thiết như trước kia nữa. Đúng vậy, chẳng mấy người dành thời gian quý giá của mình để an ủi động viên một người đã mất đi tất cả, đã không còn gì trong tay và mang một khoản nợ khá lớn. Có lẽ họ sợ liên lụy hơn là mất thời gian dành cho tôi. Có lẽ họ sợ sự nhờ vả của tôi hơn là chia sẻ để giúp tôi được an lòng. Cứ như thế, họ dần dần rời khỏi cuộc sống của tôi một cách nhẹ nhàng và chẳng có một lời phân trần. Nhưng tôi mới nhận ra, khó khăn không có gì đáng sợ. Khó khăn cũng giống như một bài toán, giúp cho chúng ta có được cho mình những đáp án mà chúng ta chưa thể trả lời trước đó. May mắn thay, những người rời bỏ tôi lúc đó chỉ là một phần nhỏ mà thôi. Anh chị và bạn bè vẫn ở cạnh tôi, nhất là mẹ. Nếu ngay thời điểm bạn khó khăn nhất trong cuộc đời, có một ai đó vẫn bên cạnh bạn, thì nhất định bạn phải biết quý trọng. Niềm tin là một thứ vô hình, không ai trông thấy được và cũng không thể làm ra được nó. Nhưng bạn có thể cảm nhận được niềm tin mà một người dành cho bạn vào khi bạn gặp khó khăn và khủng hoảng nhất. Người ta quyết định bên cạnh bạn vì họ tin rằng bạn sẽ vượt qua được tất cả mọi thử thách kia. Không có bất cứ điều gì có thể làm bạn nản lòng, nhục chí. Người ta vẫn bên cạnh bạn, đối xử tốt với bạn, vì bạn chính là bạn, con người thật sự của bạn, tính cách thật sự của bạn, chứ không phải vì bạn là người đã có tất cả mọi thứ trong tay, giàu có, quyền lực và họ có thể trông cậy hay dựa dẫm được ở bạn. Họ là những người hơn ai hết hiểu được những khó khăn mà bạn đang nếm trải. Đời chông chênh, tình người mấy ai dễ dàng tìm được tri kỷ thật sự. Bạn bè, anh em bình thường sẽ bên cạnh ta rất nhiều, vui vẻ tìm đến với nhau, có tiền cùng nhau trải nghiệm du lịch, mua sắm đắt tiền, cuộc sống vui vẻ sung túc, ai mà chẳng ham. Lúc khó khăn là thời điểm đánh giá được sự kiên nhẫn, thật lòng của những người xung quanh đối với bản thân mình. Thực tế khi tiền bạc mất đi, công việc mất đi, mất hết tất cả rồi, liệu có còn đủ sức để giữ lại mọi người bên cạnh mình mà không chi ly tính toán hay không? Người rời bỏ chúng ta chắc cũng không ít. Người ngoảnh mặt làm ngơ xem chúng ta xa lạ, vô hình cũng sẽ có. Nhưng quan trọng nhất vẫn là lòng dạ con người. Nhìn thấy được nó, hiểu được nó mới làm cho chúng ta mạnh mẽ hơn để vượt qua tất cả, mạnh mẽ để yêu thương hơn những người còn ở bên cạnh chúng ta. Sống vì người ở lại, buông bỏ vì những người rời xa ta. Biết ơn những người luôn đặt niềm tin ở mình đến tận phút giây cuối cùng. Nói câu từ chối đối với những ai không đặt niềm tin ở mình. Niềm tin là thứ tuy khó có được, nhưng chỉ cần người khác muốn thật lòng với bạn thì họ sẽ không ngần ngại cho bạn niềm tin của họ. Sống tốt lên, đừng sợ khó khăn, vì ít nhất cũng sẽ có một người tin tưởng bạn. Sống tốt lên vì chúng ta, vì tất cả những ai dành niềm tin quý giá của họ cho chúng ta. Nếu chúng ta gục ngã, chẳng khác nào chúng ta đã mang lại cho họ một nỗi thất vọng rất lớn. Và sự thất vọng sẽ làm con người ta đau lòng. Thế nên, dù có chuyện gì thì cũng nên sống tốt, sống thật tốt nhé. Bình yên trong giây phút này, ở đây. Đã hơn một lần tự mình vấn hoặc, đợi chờ có còn là niềm hạnh phúc khi thân ở đây, mà tâm thổn thức hướng đến một chốn xa nào. Lề lối tư duy bạc màu sờn rách, ngày mai sẽ ổn, hoặc ngày mai mọi thứ sẽ tốt đẹp thôi,
là một lối tư duy thiếu trách nhiệm, chênh vênh và phụ thuộc vào định mệnh luận, được nuôi dưỡng trên cơ sở một cái tôi yếu mềm, đáng thương và đầy tự phụ. Ai đã từng chờ một người nơi xa mới biết nhung nhớ cấu cào bình an nhiều bao nhiêu, và ai đang mong một ngày mai tương lai tốt đẹp mới hiểu được những vết hằn sâu thất vọng, chán chường ngao ngán giường nào. Ấy vậy mà chúng ta lại vẫn thích hy vọng, đợi chờ, ngây thơ đặt mình vào trò chơi sinh mệnh, được mất có không, như một cách tìm cầu sự cứu rỗi, niềm an ủi vỗ về, cơ hồ như ru ngủ mình cho qua những ngày tháng khổ đau mộng mị. Ngày mai có chắc sẽ tốt đẹp hơn, hay ngày càng tồi tệ hơn, khổ đau nhiều hơn như thế? Nếu không thể chắc được ngày mai sẽ xảy đến chuyện gì, thì sao không sống hết lòng và bao dung với hiện tại? Đừng chờ tới ngày mai, phải ổn ngay bây giờ, vì chúng ta đang sống trong chính những giây phút hiện tại, giây phút đẹp thiên thu. Đẹp là vì duy nhất, thiên thu vì ta đã có mặt và sống đẹp và trọn vẹn với chính mình. Dù hiện tại có đang ngập ngụa trong vũng lầy của lo sợ, đau thương, thì hãy nhớ rằng đây không phải là điểm cuối cùng hay sự kết thúc. Mọi thứ đến đi không hề vô cớ. Khổ đau, mất mát chẳng phải đã dạy cho ta rất nhiều bài học làm người sao? Cuộc đời suy cho cùng không có gì đáng sợ. Thứ đáng sợ nhất chính là ảo tưởng về một nỗi sợ hãi chưa được nhận diện, về hình hài chân thật của khổ đau. Ta vẫn còn một hành trình dài phía trước. Dù ngày mai có ra sao thì cũng đừng lo sợ. Ta phải ổn ngay bây giờ. Rồi ta sẽ bình yên. Như một chiếc lắc đồng hồ, cuối cùng rồi cũng trở về với trạng thái tĩnh lặng. Chúng ta cũng như những đóa hoa bay, tung cánh vượt lên bầu trời cao, trải qua phong ba nắng hạn, thì cuối cùng rồi cũng đáp trở về bình yên nơi đại địa. Thời gian một kiếp người không đủ nói lên chiều dài sâu xa của đoạn đường luân hồi sinh tử. Có thể sẽ là nghìn kiếp vạn năm bồn ba lưu lạc, cũng có thể chỉ là một sát na mong manh, bỗng chốc trí tuệ sáng bừng. Những ước định đời người thường bị giới hạn trong nghịch cảnh và khổ đau. Ai có trải qua khúc đoạn trường mới có thể thấm nhuần tình thương vạn thể. Đôi khi lòng giản đơn ôm một tâm niệm thương người, chỉ cần một chút thấu hiểu, một chút từ bi, lỗi lầm lại hóa thành ánh sáng. Khổ đau ai ai cũng e ngại, dục lạc cố cản cũng lại lao vào. Người chỉ muốn phần an yên, phần đắng cay chẳng ai thay ta nhận lãnh. Ước vọng bình yên vốn dĩ chẳng khó tìm, chỉ cần lòng người chịu buông bỏ, không tranh đoạt, không mong cầu, không nắm giữ, không tạo tác, vô sự tại đây, rỗng rang có mặt. Đâu cần phải ngửa mặt kêu trời xanh, cúi đầu tìm bậc quý nhân cứu nạn. Lâm vào nguy khó, chân dẫm đạp khổ đau cũng là để cho ta trải nghiệm cái cảm giác đoạn trường mà ta vì vô minh đã từng gây ra cho chúng sanh suốt bao năm, dù là vô tình hay hữu ý. Không có nỗi khổ đau nào giống nỗi khổ đau nào. Mỗi đoạn đường sinh tử lại chất chứa thêm nhiều bài học trải nghiệm khác nhau, cốt để cho trí tuệ lớn thêm, đậm sâu cùng năm tháng. Thế gian có bao nhiêu chúng sanh thì hồng trần có bấy nhiêu trải nghiệm. Ngụp lặng trong biển khổ nhân gian là nơi bắt đầu đoạn hành trình trải nghiệm của riêng mỗi người, nhằm tìm ra cho mình bản chất chân thực vẹn nguyên của tạo hóa. Cuộc đời một con người như một đồ thị hàm số, tung hoành lên xuống theo các ẩn số cao thấp ngắn dài. Giao điểm nông cạn hay thâm sâu thì cuối cùng cũng đi ngược trở về gốc chân không ban đầu của thực tánh. Khổ đau không đáng lo sợ, quan trọng là ta nhận ra được gì từ chính những nỗi khổ niềm đau và đứng lên chắp vá lại trái tim mình. Đừng lo sợ, đừng hoang mang, cứ ôm trái tim sáng trong mà đi vào cuộc đời với tâm hồn rỗng lặng, mắt thấm từ bi, 3 bước trên đường có thiện thần đưa chân dẫn lối. Người đồng lý tưởng, cảm ứng tất thành,
giữa chốn nhân gian, người không cô độc. Mọi sự rồi lại qua, ta rồi sẽ yên bình trở lại. Không sao đâu, em rồi sẽ ổn thôi mà. Nếu ai hỏi tôi sợ điều chi nhất, tôi sợ nhiều bóng tối cõi lòng tôi. Danh lợi mất, tôi xem rằng chưa mất. Mất lương tri là mất đã nhiều rồi. Nếu ai hỏi tôi ghét điều chi nhất, ghét chính là đánh mất sự bình yên. Nếu không thương, tôi không ghét, không phiền. Có thương, ghét, hồn nhiên như trẻ nhỏ. Nếu ai hỏi về tình yêu chân thật, biết nhịn nhường, sống chấp nhận lẫn nhau. Yêu trói buộc, làm người kia chật vật. Hạnh phúc song hành, chiếc bóng khổ đau. Nếu ai hỏi tôi biết ơn gì nhất, thưa, chính là những trở ngại chướng duyên. Đời sóng gió giúp buông lòng kiêu ngạo, sớm quay về nẻo đạo biết nhu khiêm. Nếu ai hỏi điều làm tôi thất vọng, đó chính là mơ mộng đổi thay đời. Nếu tôi biết đổi chính mình quan trọng, thay cái nhìn thế giới đẹp tinh khôi. Nếu ai hỏi điều gì tôi hy vọng, ước mong mình mở rộng cõi lòng hơn. Cái tôi lớn, đất trời thu nhỏ lại, tôi bé đi, đời bát ngát yêu thương.